Tôi là Huỳnh Lê Nhật Tấn, sinh tại Đà Nẵng. Thì thuở nhỏ thì ba tôi thì là một cái nhà xuất bản da vàng. Ông ta hướng đến cái nghệ thuật rất là nhiều. Nên cái tuổi trẻ của tôi gắn liền với nghệ thuật. Cho đến nay thì suy nghĩ lại thì là thực ra đó là một hành trình rất dài, cũng gần 40 năm. Thì một thời trai trẻ của tôi sống ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn một mình rất là buồn, nhớ nhà, rồi đọc sách nhiều. Không biết giải tỏa ai, nên thơ đến là một cái cách tự mình giải thoát. Tự mình cảm tưởng một hình ảnh, rồi mình suy luận, rồi mình chia sẻ nỗi buồn. Thì thơ cũng là một cái cứu rỗi cuộc sống vui buồn lẫn lộn. Rồi từ đó thơ đi vào thơ ca, nó có những điều rất là thú vị. Rồi đến một giai đoạn thơ học trò, thơ tình, qua rồi đến trung niên thì mình sẽ làm thơ về suy luận về xã hội, về những thân phận con người, về mặt triết học, nhân sinh, rồi về Phật giáo, về đức tin, rồi có những dòng thơ về phản kháng, vân vân. Nên là thơ cũng là một cái rất gũi, giống như trong máu mình vậy. Đôi khi là về làm thơ là thi thoảng là chỉ ra một cái phố cổ của Đà Nẵng, những cái góc của thời Turan, của thời ông nội ông ngoại tôi hồi xưa, hay thời ba tôi Hiểu. Thì đôi khi mình lại thích làm thơ và nó không có bị va đập hay là bị phân tán, nên là tôi làm thơ ở trong cái cõi đó. Đôi khi vẽ và làm thơ cũng chán thì thỉnh thoảng tôi hay nghe nhạc, nhưng mà nó nằm trong cái cảnh giới nào đó, trong cái giây phút nào đó, để mình truyền đạt được cái hơi thở của mình vào tranh hơn. Là có những giây phút là nó cần một cái sự va đập mạnh, hay là mạnh mẽ, tức là nó có một cái gì đó thu thúc hơn. Nên là âm nhạc đến với tôi cũng là một cái gần gũi và phá sự im lặng đi trong cái hội họa của tôi. Còn riêng hội họa thì với tôi là tùy duyên, và tôi hướng đến một cái chủ đích rõ ràng. Ví dụ như là một cái series nào, một cái chủ đề nào đó, ví dụ vẽ về những khuôn mặt người là vẽ hết khuôn mặt người, đau khổ, đau đớn, sân si, sân hận, thiền định, ngã gục, đắm đuối, si mê, vân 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 vân, thì tôi sẽ vẽ những khuôn mặt đó. Thì thực ra từ nhỏ thì tôi vẽ từ bé, rất mê, thậm chí vẽ những lúc rất là mộng mơ, vẽ sinh vật, rồi vẽ cho báo tường. Nhưng ở Việt Nam thì hầu như họ quan điểm
khác cái phương Tây. Phải là tại sao bức tranh này nhìn sợ quá, hay là tôi đang sợ nhìn bức tranh đó tôi không dám nhìn, vân vân. Rồi phải phong thủy thế này, phải thế kia. Nên cái hội họa hiện của Việt Nam ngày nay á, rất là trăn trở cho các họa sĩ hiện nay. Nhưng mà riêng tôi thì tôi vẫn chấp nhận phải đi con đường của mình. Có thể là bất chấp, thì trong nghệ thuật phải vậy. Anh không nên phụ thuộc vào ai hết. Anh hãy làm cái của anh đi. Như Đặng Tiến vẫn nói với tôi rằng là vẽ vời là vậy. Hãy cứ vẽ đi. Thích thì làm vẽ. Đến một ngày mình phải đón nhận cái đó. Vì hiện nay các họa sĩ trẻ hiện nay là họ phân vân. Họ phân vân ở điểm đó. Mà có những bức tranh mình vẽ cũng rất nhanh, nhưng có những bức tranh mình vẽ lâu và nó mình có thể là tôi chưa vừa ý, thậm chí có thể xóa bức tranh đó để vẽ lại. Nhưng trong cái xóa đó mình cũng để lại những cái cảm xúc cũ. Mình luôn luôn quý tôn trọng những bức tranh mà có những cảm xúc cũ trong đó. Ví dụ có những khuôn mặt hay là những cái dòng chảy, những cái va đập nó đẹp, rất đẹp. Tôi không muốn xóa cái đó, nên tôi bù đắp là cái mới hơn. Thì nên một số những bức tranh đó là nó rất là nhiều ngày, có thể 10 ngày. Có khẩm bức tranh cũng bỏ đó cả tháng. Nhưng có những bức tranh chỉ trong 2 ngày cũng đã xong. Vì nó là một sự cảm xúc thực sự. Tôi triển lãm đầu tiên của tôi là năm 2007. Thì hồi đó tôi triển lãm cái bộ tranh là Dấu nối sinh tồn, hoàn toàn bằng calligraphy art. Nhưng mà tôi gọi là tranh thơ đó, tức là tranh đồ họa. Lúc đó rất là mới. Nhiều người họ không hiểu và bảo tại sao là như vậy là tranh. Nhưng đến ngày nay thì cái hình ảnh FNT hay là ảnh trên mạng ấy, thì bây giờ ảnh kỹ thuật số bây giờ nó đã mở rộng cho cả thế giới rồi. Và có thể anh in áo vân vân. Thì lúc đó tôi làm thì hình như người ta không có thấy có vẻ lạ quá. Thì lúc đó tôi cũng rất là nản. Nhưng mà không, mình vẫn đi. Thì ông bố tôi có nói là con đường còn dài, con hãy đam mê và làm. Phải đi suốt, nghệ thuật phải đi một con đường rất là dài. Sau đó thì 2019 thì tôi rất là buồn. Tôi vẽ bộ tranh là Vết Căn Nguyên. Bức tôi vẽ 4 năm. Thì đó là một cái thực sự là cái bộ đó là lúc đó tôi buồn lắm. Buồn ê chề, giống như là không biết mình sẽ đi về đâu trong nghệ thuật, cứ chơi vơi. Nhưng tôi quyết định là vẽ cái bộ tranh Vết Căn Nguyên. Thì rất là buồn. Bộ tranh đó là có in cuốn sách Vết Căn Nguyên, triển lãm tại Sài Gòn, và cũng là một triển lãm đầu tiên tại Sài Gòn và cũng in thành sách. Thì bộ tranh đó sau tôi triển lãm thì các bạn trẻ Sài Gòn và người bạn họ đón nhận sau cái mùa dịch Tết tan khốc tại Sài Gòn. Thì thực sự bức tranh tôi lúc đó buồn lắm, mà tôi cũng không hiểu sao là tôi sẽ can đảm triển lãm bộ đó. Nhưng tôi nghĩ rằng là tôi muốn trưng bày ra bài cái nỗi buồn thôi. Với quan điểm là khi mà mình hiểu được nỗi buồn, mình trải nghiệm cái nỗi buồn, thì bộ tranh đó tôi có đọc sách về A Buddha rất nhiều, Đức Phật, kể cả thì trong đó thì có cái bộ kinh gọi là duy thức học. Cái này lúc tôi đọc xong á là tôi cảm thấy tôi tiến hành cuộc triển lãm đó thì được các bạn trẻ đón nhận. Thì có một cô bé đó là trẻ lắm, đám cháu tôi thôi, thì cổ xem bộ tranh đó, đọc sách là cổ khóc trước mắt tôi luôn. Thì tôi có hỏi là tại sao con khóc vậy? Thì cô bé có nói rằng là chú ơi, con cảm ơn chú
con xem tranh chú tự nhiên con khóc, không biết sao vậy. Vì tranh chú buồn quá, nhưng mà con cũng rất giống như con chạm được cái nỗi buồn đó. Và lúc đó tôi thấy rằng là cái Bích Trân Nguyên là một cái làm cho tôi cảm thấy có phải theo đến sự nghiệp. Rồi tiếp vừa rồi thì tôi có triển lãm, sau cái nỗi buồn đó thì tôi vẽ một cái loạt tranh khác, giống như là một miền thiên xanh, trôi miệt mài. Tôi vẽ gần 40 mấy bức vừa rồi triển lãm tại Sài Gòn. Cái miền thiên xanh này là tôi vẽ giống như là trong một cái cõi tiên, một cái cõi hưng phấn, một cái tưởng niệm, một cái mảnh đất của Đại Việt, một cuộc chiến tranh tàn khốc. Trong đó có tưởng niệm, rồi trong đó có những giấc mơ ngàn năm vân vân, mà vẽ một màu rất là tươi sáng, giống như một cái cõi định vậy. Trong triển lãm thì rất nhiều người rất hỏi về bức tranh này. Bức tranh này tên là Ánh Vàng Cổ Tự. Thực ra đây là mình muốn dùng một cái màu vàng đang mới lóe lên thôi, giống như cái câu nói là trong cái chủ đề của truyện tranh này, giống như mình đã nói là đời sống có hàng vạn vết thương không cần chữa, chỉ khi cần đặt dưới một ánh sáng hay trừu tượng về miền đất không nằm trên bản đồ mà nằm trong chính trái tim ta. Nghĩa tôi gọi đó là miền thiên xanh. Thì đây là cái ánh sáng mà mình cảm giác là mình dùng cái màu vàng. Ánh sáng này nó huyền nhiệm, tạo thành một cái giấc mơ ngàn đời, một giấc mơ hình như ngàn đời rất là lâu về một cõi tâm linh nào đó mà hình như người họa sĩ, chỉ có người họa sĩ mới vẽ lại được trong một cái tâm thức nào đó. Bức này tên là Người Gánh Chân Lý. Khi con người tìm được chân lý thì mọi sự đau khổ sẽ vượt qua. Nên tất cả không gian tranh này á, là nó mang một cái hơi thở sự sống, một cái hơi thở lành, tạo một cái miền đất lành. Với tôi là đây một cái từ trường rất tốt, cảm giác giống như là sự thân thiện, và nó đi sâu vào sâu thẳm con người. Đây là cái con người, và đây là cái gánh một cái chân lý, mà chân lý nó rực rỡ. Và mà ngày nay con người càng ngày đánh mất chân lý về đạo đức, về tội ác, về sự tham vọng, về tình người, vân vân. Và kết thúc cái câu chuyện là bức này là tên trong một cái tranh chủ đề, nó tên là Miền Thiên Xanh. Bức này vẽ toàn màu xanh hết, một màu xanh. Thì bức này là đang vẽ một cái vị thần sự sống, một cái linh ga, vô đây nó được hòa nguyện nhau, nó tạo ra một sự sinh tồn. Bức này là bức chính trong cái chủ đề này. Họa thì bây giờ nhiều người họ vẫn chưa va đập được cái thế giới đó. Thậm chí các nhà sưu tập, cũng có nhà sưu tập rất là chuyên nghiệp, nhưng có nhà sưu tập họ sợ hãi những cái ưu ám, họ sợ hãi những cái tranh mang cái tính triết lý, những cái va đập âm ỉ rồi đen đốm vân vân. Nhưng Việt Nam hiện nay, các công chúng Việt Nam hiện nay, nhà sưu tập hay là sẽ sưu tập bức tranh ông nổi tiếng vân vân, hay tôi phải làm bằng các nghề khác, ví dụ như làm bìa sách, design logo, thiết kế logo, rồi mọi thứ để lấy cái tiền đó vẽ, không bó buộc là phải bán bức tranh này. Nhưng đôi khi có một số sưu tập họ mua tranh thì rất thú vị. Nhưng thực sự là làm một họa sĩ ấy, thì các vật liệu, các thời gian dành cho nó rất nhiều. Khi anh vẽ anh không có làm được gì hết. Nhưng có nhiều người ở Việt Nam họ cứ nghĩ rằng là vẽ là ngồi chơi không làm gì.
Với tôi là vẽ là một công việc rất là cực nhọc, phải đầu tư cho nó. Nếu nói là vẽ trên con đường hội họa thực sự, nên các họa sĩ Việt Nam hiện nay, kể cả tôi, rất khó khăn và rất là trăn trở. Cái sự nghiệp là không phải là làm giàu có, hay là phải bán tranh nhiều vân vân. Nhưng với tôi sự nghiệp là hãy làm cái đam mê chính mình. Thứ hai, mình đang cứu rỗi, hay có những người bạn họ xem tranh mình, họ thích thú, hay là họ ngắm, hay là mình giữ lửa cho mình. Mà đến con đường họ thì đến từng này tuổi thì tôi sẽ phải làm đến suốt đời thôi. Còn cái con đường về lâu về dài ra sao thì chưa biết được. Mình không nghĩ là mình sẽ làm nghệ sĩ. Với tôi là nghệ sĩ là một cái đam mê. Không có đam mê thì không thể làm một nghệ sĩ được. Mà một cái đam mê là nghĩa là mình đem cái đẹp cho người ta. Về thi ca thì mình có thể giải tỏa đó, nhưng có nhiều người họ sẽ chạm lấy và họ tự cứu rỗi lấy, giống như mình tự cứu cánh mình vậy. Trong hội họa cũng vậy. Mình vẽ ra những cái mà mình đắn đo, mình bị bức xúc, mình bị nguyền rủa, hay là mình bị ức chế vân vân, thì những hình ảnh đó nó cũng đem lại cái đẹp cho mọi người. Nhưng mà cái người nghệ sĩ thực thụ không ngờ nghĩ là mình nghệ sĩ. Mình đã đem một cái gì đẹp cho cuộc đời thôi. Mà mình làm một cái điều gì mình phải thích, không cái phụ thuộc một nhân vật nào hết, hay là phải theo một cái lối nào hết. Với tôi là phải làm chính cái tâm hồn của mình. Với tôi là không gian và thời gian là một. Không gian nhỏ nhưng mà có thể anh vẽ bức lớn vẫn bình thường. Trong cái không gian ở đây vẽ thì thực ra là nó không có rộng, nó nhỏ thôi. Trong năm nay tôi sẽ thực hiện một cái studio lấy tên là Da Vàng của bố tôi, Chức Bảy Lâm, là nhà xuất bản Da Vàng đầu tiên của miền Trung. Ba tôi là Hoàng Khanh nên là tôi muốn tưởng nhớ ông. Hôm nay tôi sẽ thực hiện một cái studio tên là Da Vàng, cách có thể là vùng ngoại ô, để mà trưng bày mọi tác phẩm của mình thoải mái hơn. Đó là cái ước mơ của tôi trong cái tương lai, giống như là một cái sự nghiệp hội họa của tôi.